Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn cái cách mình đấu nối cái công tắc thông minh này nha. Đây là cái công tắc thông minh của Blitzworks các bạn. Mình mua cái sản phẩm này ở trên Banggood với giá 6 đô. Đây là một cái sản phẩm rất là ngon các bạn. Nó có cái công suất tối đa lên tới 3.300W các bạn. Đó, cực kỳ xịn. Cái cách đấu nối các bạn thấy không? Khá là đơn giản. Ở đây mình vẫn sử dụng cái công tắc cũ ở trên cái hệ thống đèn nhà mình này. Mình sẽ thị phạm luôn nha. Đó. Mình vẫn có thể bật tắt cái đèn bằng cái công tắc bình thường, và mình có thể bật đèn bằng cái thiết bị di động. Ví dụ đây mình có một cái điện thoại di động này, mình sẽ bật cho bạn coi nha. Đó, mình có thể vừa bật bằng công tắc vừa có thể bật bằng thiết bị di động. Bạn thấy không? Rất là ngon đúng không ạ? Một cái thiết bị có giá chỉ 6 đô thôi nhưng mà cực kỳ tiện lợi. Đó, ở bên trong này cái giao diện bạn này. Với cái công tắc thông minh này thì mình có thể hẹn giờ. Đó, hoặc là mình chọn rất nhiều chế độ ở đây. Chế độ hẹn giờ đây các bạn này. Đó, bạn thấy không? Cực kỳ nhiều chế độ. Cái phần trên cái app này thì thôi mình sẽ không nói nhiều nữa, nó sẽ rất là tốn thời gian. Nó sẽ luôn có một cái dây để vào cái công tắc này. Đó, một dây vào công tắc. Vì là cái công tắc bóng đèn chúng ta ấy, hoặc là một số thiết bị ấy, người ta chỉ cắt cái dây pha này thôi. Đó, qua cái công tắc thì nó sẽ tới một cái dây của cái bóng đèn. Đó, bạn để ý nhá. Qua công tắc tới cái dây của bóng đèn. Thì cái đầu ra của cái thiết bị này này các bạn này, đây L-out này, bạn thấy không? Đây cái đầu ra nó đây. Đó, cái đầu ra này thì các bạn sẽ đấu vào cái đầu ra chung với lại cái đầu ra của cái bóng đèn nhá. Đó, đầu ra của bóng đèn này, dây pha của bóng đèn sẽ đấu chung với lại cái dây pha ký hiệu L trên cái công tắc thông minh này các bạn này. Đó, khi chúng ta bấm cái nút bật này này, đó thì cái dòng điện nó sẽ thông chạy qua công tắc và chạy về đây tạo thành cái mạch kín, và lúc đó thì cái đèn nó sẽ sáng đúng không ạ? Và khi chúng ta bật với cái thiết bị thông minh, bật bằng trên điện thoại này, đó, hoặc là bật ở trên cái nút này, đó thì nó cũng sẽ tương tự, nó sẽ kết nối cái dòng điện vào đây, đó tạo thành một cái hệ kín, và lúc đó thì cái bóng đèn của chúng ta nó sẽ sáng. Khi chúng ta đấu theo cái cách này đó thì cái công tắc thông minh này nó sẽ có tác dụng chính nha các bạn. Lúc đó thì các bạn dù có bật hay tắt ở trên cái công tắc này nó vẫn không ảnh hưởng gì. Đó, thì cái này nó chính mà điện nó sẽ chạy qua đây, đó nó vào thẳng cái bóng đèn luôn, nó sẽ bỏ qua công tắc này. Còn ở cái phần đầu vào này này, đầu in này này, thì các bạn để ý không, có cái dây trung tính ký hiệu bằng chữ L thấp này này. Đó, dây trung tính thì chúng ta sẽ kết nối chung với nhau nha. Đây, từ cái nguồn vào, đây là cái nguồn vào của chúng ta đúng không ạ? Cái dây trung tính này nó sẽ kết nối chung với nhau hết. Đó, dây đèn ấy các thứ, bởi vì là chúng ta chỉ cắt cái dây pha thôi, còn nó dây trung tính thì lúc nào nó cũng đấu với nhau và nó chung hết. Và cái dây trung tính thì chắc chắn nó sẽ phải vào cái thiết bị thông minh này rồi, để nó điều khiển bật tắt thì chắc chắn nó sẽ phải có dây trung tính ở đây rồi. Một số thiết bị nó không cần cái dây trung tính thì chúng ta sẽ gặp nhau ở một cái clip khác nha. Đó, các bạn có thể đấu bằng băng dính hay là sử dụng các cái đầu nối nhanh như này, đó nó sẽ tiện hơn rất là nhiều đúng không ạ? Còn lại cái dây pha ký hiệu L này, hay gọi dây lửa đó, thì nó sẽ đấu chung với lại cái đường vào. Đó, cái đường vào đây các bạn này. Đó, mình cũng sử dụng một cái rắc nối nhanh ở đây để mình cho bạn thấy nó dễ hơn đúng không, nó đỡ rối rắm. Đó, đầu vào thì nó sẽ vào một cái đầu của công tắc. Đó, cái công tắc chúng ta thì chắc chắn rồi, nó sẽ ăn với lại cái đầu nguồn này, thì chúng ta cũng ở cái đầu đó chúng ta đấu luôn vào cái đầu vào của cái thiết bị thông minh này. Đó, thế thôi, rất là đơn giản đúng không ạ? Về cái phần kết nối này có chỗ nào các bạn chưa rõ thì các bạn có thể để lại bình luận, mình sẽ chia sẻ thêm nha. Đây là cái ổ cắm thông minh mình đã tháo ra cho các bạn coi này. Đó, Blitzworks. Đây là cái thông tin của thiết bị này, cái mã sản phẩm là BWSS1, dòng chịu tải tối đa lên tới 15A, công suất tối đa là 3.300W. Mình sẽ bỏ ra cho bạn coi nhá. Đây là bên trong các bạn này, với một cái thiết bị 6 đô nhưng mà hoàn thiện rất là ok các bạn. Đó, bên trong đấy các bạn ạ. Ở đây chúng ta có một cái dưa le các bạn này, các bạn thấy không, cái thông số trên đây này 15A 250V. Đó, rất là thật luôn các bạn. Vì là Blitzworks là một cái hãng sản xuất lớn mà, nên là cái thông tin họ đưa ra, cái thông số họ đưa ra rất là chuẩn. Mình rất là thích cái sản phẩm này, các bạn thấy không? Ở đây nó có cái phần giữ dây điện này. Đó, cái chỗ này này nó rất là lớn bạn, bởi vậy thì ghim dây nó rất là dễ nha. Đó, một phần nữa mình thích các cái sản phẩm của Blitzworks đó, bởi vì nó sử dụng chung cái hệ sinh thái Tuya các bạn. Ngoài cái app Blitzworks thì chúng ta có thể cài app Smart Night hay là Tuya. Ví dụ như ở đây mình có này, các bạn thấy không, đây là cái nồi chiên không dầu bữa trước mình chia sẻ cùng các bạn đó. Đó, có thể điều khiển trên này, quay lại này, các bạn thấy không, đó có rất nhiều các thiết bị ở đây.
mình có thể kết nối chung ở đây. Bởi vậy mình ưu tiên các cái sản phẩm của Blueworks bạn. Thứ nhất là vì cái thương hiệu nó lớn này, các cái sản phẩm của nó có chất lượng rất là tốt, hoàn thiện cao, giá lại phải chăng. Đó, bật đây này, nó chung một app nó rất là tiện các bạn. Đó, rất nhiều thiết bị các bạn, cả cái thiết bị báo nhiệt độ các thứ đây, báo cháy các thứ tùm lum tùm lưa cả. Đây là điều khiển hồng ngoại các bạn này. Điều khiển hồng ngoại này cũng khá là hay này. Chúng ta có thể điều khiển quạt, điều hòa, đó. Mình có thêm các cái quạt vào đây này, đó, để mình điều khiển. Dấu cộng đây thêm mà khá là hay các bạn. Nếu các bạn không sử dụng nhiều cái sản phẩm trong hệ sinh thái Tuya đó thì các bạn có thể sử dụng cái sản phẩm này này. Ở đây mình có một cái thiết bị cũng khá là hay của Sonoff các bạn. Đó. Sonoff thì nó có cái bản Basic R2 này các bạn này. Cái bản này thì nó cũng tương tự cái này thôi, giá nó cũng xem nhau. Và cái cơ chế hoạt động ấy, các bạn nắp thì cũng tương tự thôi, nó đều có đầu vào và đầu ra, thì các bạn cũng nắp như cái sản phẩm này. Mình sẽ mở cho bạn coi luôn nhá. Đây là bên trong của Sonoff các bạn này. Đó. Sonoff thì hoàn thiện cũng rất là ngon các bạn. Thấy không? Rất là ngon đúng không ạ? Chỉ có điều là cái dòng của nó bé hơn một xíu thôi. Cái sản phẩm Sonoff này thì nó có công suất là 2200W các bạn. Đó. Đây, hai sản phẩm này nhỏ gọn như nhau các bạn. Đây, bên trong của nó đây. Đó. Tuy nhiên có một cái điểm ở cái Sonoff mình chưa thích, đó chính là cái phần giữ dây các bạn này. Đó. Cái chỗ này nó hơi bé nên là giữ dây nó không đã bằng cái sản phẩm này. Rồi, vừa rồi là những chia sẻ nhanh của mình về cái cách đấu dây cũng như là chia sẻ nhanh về cái thiết bị thông minh này. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng bản thân. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.